Xin chào các bạn đã đến với kênh đọc truyện MV. Hôm nay mình xin gửi đến các bạn một câu chuyện ngôn tình rất hay và hấp dẫn. Câu chuyện mang tên Vợ yêu của tổng tài. Xin mời các bạn cùng lắng nghe. Chương 1. Mạc Phong. Trong quán bar Nice, một người đàn ông đang ngồi uy nghiêm trong phòng VIP. Anh đang vắt véo chân nhìn người xung quanh. Trên người anh tỏa ra sự nguy hiểm. Trên gương mặt là sự tập trung, một đôi mắt sắc bén như chim ưng, đôi chiếc mũi cao cao, chân mày, tất cả như là do trời ban tặng một gương mặt hoàn hảo như vậy. Cao khoảng 1m88, da thịt rắn chắc, năm nay 26 tuổi, không ai khác chính là Mạc Phong. Đứng phía sau lưng anh là hai người thuộc hạ là Lâm Vũ và Lâm Ân. Hai người này đã được huấn luyện từ nhỏ và vô cùng trung thành, giúp anh xử lý những việc trong ban và công ty. Người đàn ông đối diện là Ron. Ông nhìn sự uy nghiêm của Mạc Phong có cảm giác run nhẹ. Trong hắc bạch đạo, không ai mà không biết sự lợi hại của hắn. Nay lại chủ động liên lạc với ông để ký hợp đồng về thời trang dành cho nam nữ. Ở Paris này, thời trang là nơi phát triển nhất, với những nhà thiết kế nổi tiếng khắp năm châu bốn biển mà chất lượng lại càng tốt. Đầu tư về thời trang là quyết định sáng suốt vô cùng. Với việc hợp tác cùng Mạc Thị là điều có lợi không hại, tại sao lại không hợp tác? Ron lấy lại sự bình tĩnh vốn có của mình để nói chuyện với Mạc Phong. Nếu anh muốn đầu tư vào ngành này, thứ nhất, cần nhất chính là tiền. Mạc Phong nâng mi mắt nhìn vào gương mặt của ông, cười khinh một cái. Tôi không dư thứ gì, chỉ dư mỗi tiền mà thôi. Cậu đã tự tin như vậy là được, ký hợp đồng ngay luôn đi. Mạc Phong kiệm lời gật đầu một cái. Lâm Vũ cầm một xấp giấy tờ đưa cho Ron ký tên. Ok, thỏa thuận ký đã xong. Lâm Vũ kiểm tra chi tiết lại tất cả rồi đưa cho Mạc Phong ký. Chữ viết như rồng bay phượng múa trên giấy làm cho người khác phải khen ngợi. Ông vỗ tay vài cái. Có hai cô gái thân hình quá ư là chuẩn, thân hình đẩy đà, da vẻ hồng hào. Ông điều tra người như Mạc Phong chỉ thích sử dụng hàng mới chưa qua tay ai. Hai em gái bước vào, một người đi đến bên ông, một người còn lại đến bên Mạc Phong. Mạc Tổng, hôm nay là ngày đầu tiên của người ta đó nha. Lục Mai lên tiếng nói nhỏ vào tai của Mạc Phong. Ông rất biết cách làm việc. Nói rồi anh ôm eo Lục Mai bước ra khỏi phòng VIP, đi đến nhà của anh. Ở đây anh có hai căn biệt thự, một cái dùng để cho anh nghỉ ngơi, một cái thứ hai để anh đưa những người phụ nữ như thế này về nhà. Mỗi lần lên giường với một người phụ nữ, quản gia sẽ biết mà thay tất cả. Đến nhà, Mạc Phong bước vào phòng vệ sinh sau 10 phút. Trên người anh chỉ còn một cái khăn quấn ngang hông. Lục Mai đang mặc váy ngủ ở trên giường. Triền Miên đi qua. Mạc Phong khoác một cái áo choàng ngủ, ngồi ngâm nghi ly rượu vang. Bước nhanh vào thay đồ, anh trở ra viết vào tấm séc một con số, đưa cho Lục Mai. Anh, em chỉ muốn ở bên anh thôi, không cần tiền đâu. Mạc Phong không nói gì, cười khẩy một cái, thảy tấm séc vào mặt cô. Anh quá hiểu mấy loại phụ nữ này. Lúc xuống lầu gặp qua Trấn quản gia. Ông đã theo chăm sóc cậu chủ từ lúc còn nhỏ, nên Mạc Phong cũng nể ông vài phần. Quản gia dọn dẹp đi. Vâng, thiếu gia. Chương 2. Vợ yêu của tổng tài. Hàn Uyển Nhi. Trong một cửa hàng bán quần áo của nước Pháp tại Paris, nhãn hiệu SM,
là nhãn hàng nổi tiếng đứng top nhất nhì của thế giới, ai ai cũng biết đến. Cô là nhà thiết kế và đồng sáng lập ra nhãn hiệu chính là Hàn Uyển Nhi. Thân phận thật sự của cô ít ai biết đến. Họ chỉ biết rằng cô là nhà thiết kế và chủ các chuỗi cửa hàng thời trang trên thế giới. Mỗi một bộ sưu tập hay một thiết kế nhỏ đều được đa số mọi người ưa chuộng. Tuy nhiên, Hàn Uyển Nhi làm gì chất lượng nên đồ của cô luôn giá ở trên trời. Chỉ những đại gia cậu ấm cô chiêu mới mua nổi. Trong mắt của rất nhiều người, cô lại là người vô cùng nghiêm túc lại tốt bụng. Nhưng đó không phải là sự thật. Giết người phóng hỏa, cơ đây chẳng sợ gì. Với lại họ tốt, đối xử tốt với tôi đây sẽ tận tâm giúp đỡ. Nếu lợi dụng tôi thì xin lỗi, tôi đây không được hiền cho lắm rồi. Bây giờ Hàn Uyển Nhi đang làm việc tại Paris, một chuỗi cửa hàng thời trang ngay tại trung tâm thành phố đang tấp nập người qua kể lại. Hiện lên khung cảnh tấp nập người, Hàn Uyển Nhi đang ngồi trên lầu 3 của cửa hàng nhìn xuống dưới đường. Một bên nghe Lưu Kim nói về tình hình của cửa hàng. Lưu Kim là trợ lý của cô, làm việc cho cô được 5 năm rồi. Lưu Kim kiêm luôn chức vệ sĩ. Thật ra Lưu Kim là người thân cận của anh cô, nhưng lại đưa Lưu Kim cho cô vì lý do an toàn. Nhưng không có Lưu Kim, dưới sức của Uyển Nhi cũng bảo vệ được mình. Bình thường trong cuộc sống, Lưu Kim vẫn gọi cô một tiếng chị, vì Lưu Kim chỉ có 22 tuổi, còn Hàn Uyển Nhi 23 tuổi. Chị à, ở bên phía công ty thời trang bên Nhật có mời chị dự một show thời trang, vậy chị có đi không? Có chứ. Uyển Nhi suy nghĩ không trả lời. Thật ra thì cô đi đến đó chỉ vì Triệu Lan Nhi mà thôi. Triệu Lan Nhi là bạn thân của cô. Hai bên gia đình Hàn gia và Triệu gia từ xưa đã rất thân thiết, nên việc hai người là bạn thân cũng không có gì là lạ. Tối ngày mai cô ấy có buổi biểu diễn thời trang nên mời Hàn Uyển Nhi đến xem. Triệu Lan Nhi cũng là một thiên kim tiểu thư như Uyển Nhi, nhưng có chí hướng riêng. Cô bây giờ là một siêu mẫu thế giới được mọi người biết đến. Được rồi, em chuẩn bị đi, tối chị sẽ bay qua Nhật. Vâng, thật ra Uyển Nhi có máy bay riêng, cô không muốn sinh mạng mình vào tay kẻ khác. Chương 3. Chạm mặt. Mạc Phong đang ngồi lắc nhẹ ly rượu vang trong tay. Chủ nhân lô hàng chuyển qua Nhật của chúng ta có vấn đề, chính là bang Hắc Long muốn cướp đi. Để ly rượu trong tay xuống, Mạc Phong trầm mặc một lúc. Thứ trên đời này cần nhất là sự bình tĩnh. Nếu không có thứ này, sống trong cái xã hội này đã chết từ lâu. Chuẩn bị máy bay. Chỉ 4 chữ ngắn gọn như thế, nhưng là hai người thân cận của lão đại là phải hiểu như thế này. Chuẩn bị bay qua Nhật, thanh lý bang Hắc Long ấy, lại lô hàng. Sử dụng khoảng thời gian đó mở rộng về làm ăn. Thưa chủ nhân, có một show diễn thời trang bên đó, muốn người tham gia. Người có tham gia không? Lâm Ân lên tiếng nói. Thị trường bên đó khá là phát triển, nếu đầu tư vào chắc chắn sẽ phát triển. Lúc này Hàn Uyển Nhi đã đáp xuống sân bay và đang trên đường đến khách sạn. Cô muốn nghỉ ngơi một lúc, đúng giờ rồi hãy đến buổi trình diễn. Bước đến phòng tổng thống, ngủ một giấc thật sâu. Mạc Phong cũng đã đến sân bay. Anh không nghỉ ngơi mà hẹn trực tiếp với bang Hắc Long nói chuyện. Không biết Mạc lão đại muốn gặp tôi đây có chuyện gì? Lấy lại hàng. Tính tình của anh lười để nói chuyện với mấy cái tên này. Chắc Mạc lão đại nói đùa. Tên cầm đầu bang Hắc Long vẫn cố gắng giữ bình tĩnh, không muốn để lộ sơ suất gì. Xử lý đi. 3 chữ thuộc hạ của Mạc Phong cũng đã hiểu tất cả rồi.
Chỉ còn có tên kia vẫn ngơ ngác không biết là xử chuyện gì. Mạc Phong là người công tư phân minh, đã đều điều tra rõ ràng cho hắn thêm một cơ hội. Nếu hắn không muốn sống nữa thì chết đi. Chắc chắn là tối ngày hôm nay không còn ai nhớ đến bang Hắc Long bên Nhật nữa rồi. 7 giờ tối thì buổi biểu diễn bắt đầu. Lúc này Mạc Phong đã thay một bộ đồ mới. Chiếc áo sơ mi đen được mở rộng 2 cúc áo, lộ ra khuôn ngực rắn chắc, cùng với vẻ điển trai của mình, làm cho mọi cô gái quý bà ở đây đều thành cây si hết. Mạc Phong ngồi ngay hàng ghế VIP đầu tiên. Hàng ghế này chỉ có 3 cái ghế, một cái là cho anh, còn một cái kia cho ai anh không biết và không muốn biết. Hàn Uyển Nhi hôm nay mặc một bộ váy đen vô cùng quyến rũ, ngồi vào vị trí ngay sát bên cạnh của Mạc Phong. Cô lúc này cũng không để ý quá nhiều. Mạc Phong khẽ nhìn cô gái ngồi cạnh mình. Lúc này cảm nhận được có ai đó đang nhìn theo phản xạ, xoay đầu ngang chạm vào mắt của nhau. Chương 4. Cảm nhận. Hai đôi mắt chạm đến nhau, đó là một sự vô tình không sắp đặt. Trong ánh mắt của Hàn Uyển Nhi, đó là một đôi mắt long lanh, soi sáng khắp mọi nơi, dễ khiến người khác trầm luân không thể nào tự thoát ra khỏi đó. Đôi môi lại cong nhẹ lên, kết hợp với gương mặt vô cùng thanh thoát, trên người tỏa ra một sự mị hoặc vô cùng. Anh đã rất lâu không gặp được ai có được vẻ đẹp tự nhiên như cô đây. Nhìn thấy ánh mắt của Mạc Phong, hai má của Hàn Uyển Nhi cũng nổi lên một tầng hồng nhẹ, khiến người ta thật muốn hung hăng ức hiếp cô. Cười nhẹ một tiếng, Hàn Uyển Nhi xoay người đi chỗ khác, che đi sự ngượng ngùng không đáng có này. Lại tim còn đập hơi nhanh nữa, nhưng không lẽ mình thích người ta từ cái nhìn đầu tiên? Mạc Phong cũng cảm nhận sự đổi thay trong lòng mình. Cô gái này thật sự khuynh đảo chúng sinh. Ngồi bên cạnh cô ấy cũng không có sự bày xích nào. Chẳng phải lúc trước hắn chỉ đến gần phụ nữ khi cần thiết thôi sao? Muốn đem cô ấy giữ bên người, không cho người khác thấy vẻ đẹp này. Móc điện thoại ra nói nhỏ vào điện thoại, đến mức người bên cạnh là Hàn Uyển Nhi cũng không nghe được. Một lúc sau Mạc Phong nhấc điện thoại lên. Thưa chủ nhân, đó là Hàn Uyển Nhi, năm nay 23 tuổi, một nhà thiết kế thời trang nổi tiếng nhất nhì trên thế giới. Về phần thân phận gia tộc thì không biết. Tiếp tục điều tra. Mạc Phong không tập trung xem phần biểu diễn thiết kế, mà nghiêng người hướng về Hàn Uyển Nhi để theo dõi từng cử chỉ của cô. Buổi biểu diễn kết thúc, Mạc Phong vô cùng tiếc nuối trở về thành phố, nơi công ty chính của anh điều hành, và gặp gỡ một số việc trong ban. Hàn Uyển Nhi cũng cùng theo Triệu Lan Nhi về khách sạn để nghỉ ngơi. Mọi việc còn lại đã có thuộc hạ lo. Bất quá anh chỉ xem cô là một người tình bé nhỏ mới lạ, không hơn không kém mà thôi. Chương 5. Từ chối. Công ty Mạc Thị lớn nhất thành phố, không ai không biết đến Mạc Phong, người nắm mọi quyền hành trong tay. Mạc Phong đã tìm người liên lạc với Hàn Uyển Nhi về việc làm nhà thiết kế riêng cho công ty Mạc Thị. Hôm nay là ngày ký hợp đồng giữa cô và công ty. Trước cửa công ty Mạc Thị là một chiếc siêu xe phiên bản giới hạn màu đen. Ai cũng trầm trồ khen ngợi chiếc xe ấy. Cánh cửa xe mở ra là một đôi chân dài trắng không tì vết. Cô chọn cho mình một chiếc váy ngắn màu đen kết hợp với chiếc áo sơ mi trắng làm tôn lên làn da của cô. Bước vào sảnh, đến chỗ cô tiếp tân nhân viên. Ở đây luôn kính trọng mọi người, dù mọi tầng lớp. Chào cô cần gì? Tôi đến đây để gặp giám đốc. Xin lỗi cô, đây có hẹn trước không? Có chứ.
Lịch sự hòa nhã là phương châm của Hàn Uyển Nhi cô đối với người. Sau một lời thông báo, mời cô vào thang máy phía thang máy tầng 98. Cảm ơn cô. Hàn Uyển Nhi chậm rãi từ từ bước vào thang máy, lên đến phòng tổng giám đốc ký hợp đồng. Chào anh, tôi đến đây để ký hợp đồng. Được rồi, em ngồi đợi một lúc. Thật sự không hiểu sau 2 tuần nay anh rất nhớ cô. Nhớ rất nhiều, có đôi lúc chỉ muốn đến bên cô ôm thật chặt cô vào lòng mà cưng chiều. Ký hợp đồng xong, cô liền bước nhanh ra khỏi công ty. Cô biết, chứ cô cũng rất nhớ anh. Nhưng giác quan nói với cô biết rằng anh không phải là người đơn giản như bề ngoài của mình. Bước nhanh đến nắm lấy cánh tay nhỏ bé của cô. Thật là tốt có thể chạm vào người cô ấy. Tối nay có buổi tiệc, anh muốn mời em đến có được không? Hàn Uyển Nhi cũng rất phân vân, không biết làm thế nào, nhưng nét mặt ngoài vẫn nghiêm nghị. Xin lỗi, tôi có hẹn. Mạc Phong thật sự tức giận. Tiểu nhân nhi trước mắt mình, biết bao nhiêu người phụ nữ muốn cùng anh dự tiệc, đếm không hết, vậy mà cô từ chối. Em nhất định phải đi. Càng nói Mạc Phong càng nắm chặt tay của Hàn Uyển Nhi, làm cô đau đến nhăn mặt. Xin Mạc tổng tự trọng, tôi không thể đi. Nói rồi cô vẫy tay mạnh một cái thoát khỏi tay của anh, vội đi. Thật sự thì sự kiện lần này khá là quan trọng. Họp mặt các tổng giám đốc, các CEO và nhiều người nổi tiếng trong ngành kinh tế. Vậy mà cô từ chối anh một cách thẳng thừng. Chắc đây cũng là lý do mà anh cảm thấy cô thú vị và dần dần cũng trở thành tình yêu nhỏ trong tim. Có chứ, cô cũng có chút rung động vì anh, nhưng chỉ là thoáng qua. Anh mang quá nhiều tai tiếng, tình cảm, chỉ sợ một khi đã chấp nhận lại bị tổn thương. Hàn Uyển Nhi thật sự cũng muốn đi, nhưng cô đã có hẹn với An Nhật Thân rồi. Chương 6. Dự tiệc. Tối ngày dự tiệc, trong hội trường mọi người đã khá là đông đúc, toàn là những gương mặt nổi tiếng trong giới kinh doanh của thành phố. Nhưng người hùng mạnh nhất cái thành phố này vẫn chưa đến. Ai cũng đều biết Mạc Phong luôn là người giữ chữ tín, luôn đến đúng giờ, nhưng do các vị ở đây đến sớm quá thôi. Tiếng thắng xe vang lên phá tan sự ồn ào. Mọi người dời sự chú ý đến 2 chiếc xe mới ngừng lại. 2 chiếc xe này đều là bản xe có giới hạn trên thế giới, có được chỉ 3 chiếc, mà hôm nay đều thấy được 2 chiếc, vậy đã là quá vui sướng. Chưa tính đến giá thành cũng 100 triệu USD, phải là người có đủ tư cách mới sở hữu nổi. Không biết trùng hợp như thế nào, 2 chiếc đều là màu đen huyền bí. Chiếc xe đầu tiên mở cửa ra đã thấy được hàn khí tỏa ra sự uy nghiêm trong đó. Người đó là Mạc Phong, đi bên cạnh anh là Quách Ngọc, một trong những MC nổi tiếng của giới truyền thông. Quách Ngọc biết thân phận của mình nhưng luôn mơ tưởng đến chức vị Mạc phu nhân. Đi sát bên cạnh anh để sự quyến rũ của mình làm anh chết mê chết mệt. Phía sau xe của Mạc Phong đó chính là xe của An Nhật Thân. An Nhật Thân bước xuống xe lại đưa tay vào xe đỡ một cánh tay nhỏ nhỏ xinh xinh. Cứ như nếu cầm mạnh quá sẽ vỡ đôi tay như ngọc ấy. Mọi người đều ngạc nhiên, đó là An Nhật Thân đi cùng một người phụ nữ. An Nhật Thân là một giám đốc nổi tiếng trong thành phố. Công ty An Thị đang cạnh tranh với Mạc Thị. Vẻ bề ngoài về gương mặt thật sự nói ra là An Nhật Thân thua kém Mạc Phong vài phần. Chỉ một số ít số người biết Mạc Phong và An Nhật Thân là anh em họ, nhưng họ luôn cạnh tranh với nhau, bằng mặt không bằng lòng, vì nội bộ gia đình.
Còn Hàn Uyển Nhi chắc ai cũng biết rồi. Chương 7. Dự tiệc. Bước vào trong sảnh ba người, được mọi người vô cùng chú ý. Trong khi cả người Mạc Phong chọn màu đen, thì An Nhật Thân lại chọn một bộ màu xám khá là ăn nhập với bộ đồ của Hàn Uyển Nhi. Cô lựa chọn cho mình một chiếc váy nhẹ. Đây là một trong những thiết kế nổi tiếng nhất của Yuvia bạn cô. Nó tặng cô khoảng một tuần nay, nhưng đến đây mới có dịp mặc. Mạc Phong tỏa ra khí lạnh xung quanh, không hiểu quan hệ của hai người họ, nhưng thấy cử chỉ cũng chắc là tình thân. Thật ra thì An Nhật Thân là bạn thân nam duy nhất của cô. Hai người cũng chỉ xem nhau là bạn, không quá phận, nhưng người ngoài nhìn vào nghĩ là tình nhân. Hai người quen biết nhau trong lúc học cùng đại học, nhưng anh học trên cô một khóa. Do tình cờ hiểu lầm, nhưng sau khi giải quyết xong thấy rất hợp nhau, nên xem nhau như bạn thân thiết. Cả cái trường bên Úc lúc đó ai cũng biết. An Nhật Thân dẫn cô đến chào hỏi những vị khách. Thấy cô khá là mệt, nên bảo cô muốn làm gì thì làm. Xoay người đi vào hướng nhà vệ sinh, bỗng từ đâu có một cánh tay giữ cô lại, kìm lại dựa vào tường. Em không nhớ những gì tôi đã nói lúc còn ở Nhật sao? Không nhớ. Cô luôn không dám đối mặt với anh, từ chối dứt khoát. Vì sao? Mạc Phong vẫn luôn không hiểu tiểu yêu tinh này nghĩ gì. Tôi không muốn chia sẻ người tôi yêu và không muốn bị phản bội. Mạc Phong đơ người ra vài giây. Cô gái này thật sự làm cho người ta yêu thương không thôi. Chương 8. Em sẽ mãi là của anh. Cô gái trước mắt anh làm anh vẫn thích không thôi. Có một ai được như cô, nếu là người khác được anh đối xử như vậy, chắc chắn sẽ mừng đến ngất đi. Anh hứa với em, anh chỉ có một mình em, thời gian sẽ chứng minh tất cả. Tôi có thể tin anh sao? Tất nhiên, em sẽ mãi là của anh. Mạc Phong nói ra như đinh đóng cột, vô cùng chắc chắn, làm cho người ta nhất quyết tin tưởng. Hai người trở về buổi tiệc. Mạc Phong không còn vẻ mặt đầy tức tối nữa, mà là vô cùng tức giận. Anh quên mất là bên cạnh Hàn Uyển Nhi còn một cái đuôi. An Nhật Thân thấy cô mệt mỏi, đưa cô về khu chung cư. Ngôi nhà trong khu chung cư này vô cùng xa hoa, được cô mua để tiện làm việc ở đây. Vào đến nhà đã thấy Lưu Kim chờ sẵn ở cửa. Lưu Kim nhanh nhẹn làm công việc của mình rồi bước vào phòng. Hàn Uyển Nhi muốn một không gian yên tĩnh vào buổi tối, nên trừ khi cô gọi hoặc có việc gấp, và một trường hợp khác là cô ấy nhận thấy đều khác thường, Lưu Kim mới bước ra khỏi phòng của mình. Cốc cốc cốc. Hàn Uyển Nhi cảnh giác bước ra mở cửa. Thì ra Mạc Phong. Cô vô cùng ngạc nhiên tại sao anh lại đến đây. Vào đi. Mạc Phong nhíu mày. Anh cảm nhận được trong nhà có người ngoài. Biết được điều này, Uyển Nhi vội vàng giải thích. Là Lưu Kim, thư ký Kim vệ sĩ. Nếu em không gọi cô ấy không ra đâu. Cởi áo vest ngoài, ngồi xuống sofa. Anh thấy thật là thoải mái. Có người bên cạnh chia sẻ và nói chuyện. Không phải anh không có, mà là bọn phụ nữ đó làm anh chán ghét. Chỉ riêng mình cô là không. Uyển Nhi ngồi dựa người vào lòng ngực rắn chắc của anh, cùng anh xem chương trình tivi. Em và An Nhật Thân có quan hệ gì? Mạc Phong muốn chính miệng cô nói mối quan hệ giữa hai người. Trong chuyện tình cảm cần có sự tin tưởng lẫn nhau. Nếu không tin tưởng thì đừng yêu. Chương 9. Muốn công khai.
Đang dựa vào ngực Mạc Phong nghe anh nói vậy, cô ngửi thấy được mùi giấm đâu đây. Anh ấy với em chỉ là bạn thân thôi, không có gì quá phận. Mạc Phong không nói gì, chỉ nhẹ nhàng gật đầu ôm cô vào lòng. Tối hôm đó anh ngủ lại nhà cô. Tiếng gõ cửa của Lưu Kim vang lên làm cho Hàn Uyển Nhi thức giấc. Về phần của Mạc Phong đã thức từ lâu, nhưng muốn ngắm nhìn con nhím nhỏ này ngủ nên ở lại. Tiểu thư có người gửi đồ đến cho Mạc tổng. Để ngoài cửa đi. Vâng. Hàn Uyển Nhi vươn vai một cái, nhưng rồi lại xoay người vào lòng ngực anh cọ cọ lại mèo nheo, không chịu thức giấc. Anh vỗ vỗ lưng cô, muốn cô thức. Sáng nay anh có cuộc họp rất quan trọng, nếu không anh sẽ ở bên con nhím nhỏ này rồi. Hôm nay anh có cuộc họp rất quan trọng. Thức dậy đi nào, anh đưa em đi làm. Buồn ngủ quá, em tự đi được mà. Em không muốn công khai chuyện chúng ta. Vừa nói anh vừa tức giận bước ra khỏi giường, đến bên cửa lấy quần áo của mình vào toilet. Hàn Uyển Nhi ý tứ đâu phải vậy, nhưng mà cô sợ sau khi công khai sẽ gặp nhiều phiền phức. Anh ấy cũng thật là trẻ con. Khoảng 5 phút sau anh bước ra khỏi phòng. Trên người là một bộ đồ vest nam màu đen vô cùng mạnh mẽ, làm cho người ta không thể nào rời khỏi mắt được. Cô nhanh chân bước xuống giường, nhảy vào lòng, vòng hai tay ôm anh sát vào người. Ý em không phải như vậy, anh chờ em thay đồ một chút nha. Mạc Phong cao hơn cô nửa cái đầu, vì mặc áo ngủ dây nên đứng từ dưới góc độ của anh có thể thấy được một màn cảnh xuân rực rỡ. Anh phải nhịn không để cho bảo bối của anh sợ. Hai người ở nhà cô ăn sáng rồi mới đi làm. Chương 10. Thẩm Kiều Nhanh. Vào đến công ty, nhiều người chỉ trỏ nói ra nói vào, ám chỉ cô leo lên giường tổng giám đốc. Cô xem, có phải là Hàn Uyển Nhi phải không? Nhà thiết kế nổi tiếng lắm, nhưng tại sao lại quen với giám đốc? Chắc là leo lên giường của ngài rồi. Cũng có người vô cùng ngưỡng mộ hai người. Họ thật là đẹp đôi. Nhưng tất cả đều run sợ trước ánh mắt tỏ hàn khí của Mạc Phong, đều giải tán đi làm. Nhanh chân hai người bước đến thang máy chuyên dụng dành cho giám đốc. Đến phòng làm việc của cô, anh đã chuẩn bị tất cả. Một phòng làm việc vừa đủ, màu đen trắng làm chủ đạo. Từ phía trên nhìn xuống hầu như thấy toàn thành phố. Nhưng phía trên bên trái có một cái cửa màu đen trùng với màu của vách tường. Nếu không xem xét rõ ràng sẽ không phát hiện. Mạc Phong, cánh cửa này dẫn đến đâu vậy? Đến phòng ngủ của anh tại công ty em, có thể vào đó nghỉ ngơi bất cứ lúc nào. Hàn Uyển Nhi chủ động hôn lên má của Mạc Phong một cái, rồi cười cười nhìn anh. Trong lúc làm việc, Lưu Kim bước vào, đưa hồ sơ chính là sản phẩm muốn tung ra thị trường. Nhưng sau khi cô xem xét, thấy một số chỗ không hợp lý nên bảo Lưu Kim sửa chữa. Của chị đây. Để đó đi. Tan làm, thay vì mất một đoạn đi từ phòng anh sang phòng cô, anh lại quyết định đi qua phòng ngủ để đến phòng cô sẽ nhanh hơn. Ở phía bên này cô đã xong việc tính đi ăn, nhưng rồi gặp Mạc Phong mở cửa đi ra. Vô cùng ngạc nhiên rồi cũng lấy lại bình tĩnh. Choàng tay ôm eo Hàn Uyển Nhi thân mật. Chúng ta đi ăn thôi. Gật đầu là câu trả lời của cô. Họ chọn một nhà hàng Trung nổi tiếng nhất thành phố. Cô muốn ngồi gần cửa sổ nên anh cho người sắp xếp. Em ăn gì? Em ăn lẩu Tứ Xuyên, trứng lưu ly, Phật nhảy tường, đông pha trữ tử. Sao em ăn ít vậy? Nhiều lắm rồi anh ơi.
Hai người vừa ăn vừa nói chuyện vui cười. Đột nhiên một cô gái bước vào kéo ghế ngồi cùng Mạc Phong. Anh ơi, đây là ai vậy? Thẩm Kiều Khanh hỏi. Mấy món đó là có thật nha. Chương 11. Em ghen rồi sao? Hàn Uyển Nhi thấy Thẩm Kiều Khanh thoát tay Mạc Phong nũng nịu, thấy khó chịu trong người. Chào cô, tôi là Hàn Uyển Nhi. Thẩm Kiều Khanh nhìn Hàn Uyển Nhi một cách ngạc nhiên. Đây chẳng phải là nhà thiết kế thời trang nổi tiếng trên thế giới đây sao? Cô ta và Mạc Phong có quan hệ gì? Nhưng trước tiên phải đánh phủ đầu cô ta cái đã. Chào cô, tôi là Thẩm Kiều Khanh, vợ chưa cưới của Mạc Phong. Hàn Uyển Nhi không nói gì, trong mắt khẽ rung lên. Từ lúc gọi món đến giờ chỉ ăn được có vài miếng. Nhìn đến người phụ nữ cao ngạo trước mặt thật sự nuốt không nổi. Còn lại thêm danh nghĩa vợ chưa cưới của Mạc Phong. Cô biết trước anh rất trăng hoa, sau này anh đã là người của Hàn Uyển Nhi này, thì nên dọn dẹp cái đám hoa dại bên đường này đi. Hàn Uyển Nhi đứng lên lườm Mạc Phong một cái nói. Tôi no rồi, không làm phiền hai người, tôi đi trước. Không tiễn. Mạc Phong thấy Hàn Uyển Nhi bước đi, trong lòng cũng nôn nóng đuổi theo. Nhưng Thẩm Kiều Khanh lại giữ anh lại. Anh ơi, bác ấy thúc giục chúng ta chừng nào đám cưới đấy. Tự cưới một mình cô đi. Mạc Phong đầy tức giận nói lớn với Thẩm Kiều Khanh. Chạy đuổi theo đến công ty, lên đến phòng cô ngồi chờ. 15 phút trôi qua cô vẫn chưa về. Bỗng cánh cửa mở ra, Hàn Uyển Nhi bước vào không thèm nhìn anh lấy một cái. Anh nhanh nhẹn bước đến bên cô, ôm cô vào lòng. Em đừng giận nữa, anh và cô ta không phải quan hệ gì hết. Gia đình bắt anh phải lấy cô ta, nhưng anh chỉ thích em. Em ghen rồi sao bảo bối? Anh nói. Anh nên dọn dẹp những bụi hoa dại ấy đi. Được, nghe theo em. Anh đói bụng lắm, đúng không? Anh cho người mang tới. May là anh nghe theo cô, nếu không cô đây sẽ quậy đến cỡ nào. Trong lúc đó Thẩm Kiều Khanh bị bỏ lại xấu hổ hết mức, chỉ muốn kiếm cái lỗ để chui xuống. Hàn Uyển Nhi đều tại cô, anh ấy mới lạnh nhạt với tôi như vậy. Vừa nói móng tay cô găm vào lòng bàn tay như muốn chảy máu. Buổi chiều phòng nghỉ ngơi trong công ty của Mạc Phong, nằm trong lòng anh mà cọ cọ như mèo. Uyển Nhi, em chuyển qua ở với anh đi. Như vậy, không ý kiến gì hết. Tối nay qua nhà anh. Cũng được. Chuyển qua sống với anh cũng không sao. Vừa tiện đến công ty và công việc, và không dễ bị người khác phát hiện ra hành tung của cô. Mạc Phong, trong nhà anh sống cùng ai? Anh sống một mình. Nơi đó cô đơn lắm, đang còn em sưởi ấm đó. Thật sao? Thật. Anh nhẹ nhàng hôn lên môi hoa anh đào của cô, nhẹ nhàng xâm chiếm, tách hai. Chương 11. Em ghen rồi sao? Hàn Uyển Nhi thấy Thẩm Kiều Khanh khoác tay Mạc Phong, nũng nịu thấy khó chịu trong người. Chào cô, tôi là Hàn Uyển Nhi. Thẩm Kiều Khanh nhìn Hàn Uyển Nhi một cách ngạc nhiên. Đây chẳng phải là nhà thiết kế thời trang nổi tiếng trên thế giới đây sao? Cô ta và Mạc Phong có quan hệ gì? Nhưng trước tiên phải đánh phủ đầu cô ta cái đã. Chào cô, tôi là Thẩm Kiều Khanh, vợ chưa cưới của Mạc Phong. Hàn Uyển Nhi không nói gì, trong mắt khẽ trừng lên. Từ lúc gọi món đến giờ chỉ ăn được có vài miếng.
nhìn đến người phụ nữ cao ngạo trước mặt thật sự nuốt không trôi. Còn lại thêm danh nghĩa vợ chưa cưới của Mạc Phong. Cô biết trước anh rất trăng hoa, sau này anh đã là người của Hàn Uyển Nhi này thì nên dọn dẹp cái đám hoa dại bên đường này đi. Hàn Uyển Nhi đứng lên lườm Mạc Phong một cái nói: Tôi no rồi, không làm phiền hai người, tôi đi trước. Không tiễn. Mạc Phong thấy Hàn Uyển Nhi bước đi, trong lòng cũng nôn nóng đuổi theo. Nhưng Thẩm Kiều Khanh lại giữ anh lại. Anh ơi, bác ấy thúc giục chúng ta chừng nào đám cưới đấy. Tự cưới một mình cô đi. Mạc Phong đầy tức giận nói lớn với Thẩm Kiều Khanh. Chạy đuổi theo đến công ty, lên đến phòng cô ngồi chờ. 15 phút trôi qua cô vẫn chưa về. Bỗng cánh cửa mở ra, Hàn Uyển Nhi bước vào không thèm nhìn anh lấy một cái. Anh nhanh nhẹn bước đến bên cô, ôm cô vào lòng. Em đừng giận anh nữa, anh và cô ta không phải quan hệ gì hết. Gia đình bắt anh phải lấy cô ta, nhưng anh chỉ thích em. Em ghen rồi sao bảo bối? Anh nói. Anh nên dọn dẹp những bụi hoa dại ấy đi. Được, nghe theo em. Em đói bụng lắm đúng không? Anh cho người mang tới nhé. May mà anh nghe theo cô, nếu không cô đây sẽ quậy đến cỡ nào. Trong lúc đó Thẩm Kiều Khanh bị bỏ lại xấu hổ hết mức, chỉ muốn kiếm cái lỗ để chui xuống. Hàn Uyển Nhi đều tại cô ấy. Anh ấy mới lạnh nhạt với tôi như vậy. Vừa nói móng tay cô găm vào lòng bàn tay như muốn chảy máu ra. Buổi chiều phòng nghỉ ngơi trong công ty của Mạc Phong, nằm trong lòng anh mà cọ cọ như mèo. Uyển Nhi, em chuyển qua ở với anh đi. Như vậy, không ý kiến gì hết. Tối nay qua nhà anh. Cũng được. Chuyển qua sống với anh cũng không sao. Vừa tiện đến công ty và công việc, và không dễ bị người khác phát hiện ra hành tung của cô. Mạc Phong, trong nhà anh sống cùng ai? Anh sống một mình, nơi đó cô đơn lắm, đang cần em sưởi ấm đó. Thật sao? Thật. Anh nhẹ nhàng hôn lên môi hoa anh đào của cô, nhẹ nhàng xâm chiếm, tách hai hàm răng cô ra đi vào trong thăm dò. Ngọt thật sự, cô rất ngọt, không giống như những người phụ nữ khác. Thấy cô hít thở không được nữa mới buông ra, vuốt ve đôi môi sưng lên của cô. Chương 12. Sắp ra mắt. Đào Hoa Đường. Đào Hoa Đường là một trong những khu dành cho những người vừa có quyền thế mới vào sống được. Nơi đây được mệnh danh là tất đất tất vàng. Ở cái thành phố này, nhà của Mạc Phong nằm ở khu số 7. Buổi chiều tối, ngoài vườn trồng khắp nơi toàn hoa hồng và oải hương. Hàn Uyển Nhi, người như không xương, dựa cả vào Mạc Phong ngồi trên chiếc xích đu trong vườn. Em đang vẽ cái gì thế? Mạc Phong ôm eo cô hỏi. Cô gái này làm hắn say mê, làm hắn muốn bỏ tất cả chỉ vì muốn ở bên cạnh cô thật lâu, như không bao giờ chia cách. Để cầm của mình tì nhẹ lên vai cô. Hành động này khiến cho Hàn Uyển Nhi cũng phải cười nhẹ. Có ai đời một tổng tài cao thượng lại làm ra những hành động này? Em đang vẽ ra mắt bộ sưu tập mới của em. Phải thiết kế nhiều mới được như vậy, mới bao nuôi được anh đây. Ha ha, vậy anh chờ em bao nuôi anh. Còn nữa, anh sẽ chuyển về công ty của Mạc gia là Tân Mạc Thị. Vậy à, Mạc Thị chỉ là một nhánh nhỏ của công ty mẹ Tân Mạc Thị. Chi nhánh đó do chị của anh mở, nhưng rồi chị ấy bị tai nạn nên mất.
Anh cũng sát nhập vào công ty mẹ, không muốn công ty chị mình mất đi. Đó là tâm huyết của chị. Buổi tối, Hàn Uyển Nhi đang bận trong bếp, thì Mạc Phong từ ngoài bước vào ôm eo cô từ sau. Để người giúp việc làm, em còn chi cho mệt mỏi như vậy. Hàn Uyển Nhi cười một cái, tiếp tục làm công việc của mình. Anh phụ tiếp em nha. Hàn Uyển Nhi gật đầu vui vẻ. Trong lúc ăn cơm, hai người vừa ăn vừa nói vui vẻ với nhau. Buổi sáng, Mạc Phong đã đến công ty Tân Mạc Thị trước Hàn Uyển Nhi. Đến Mạc Thị, mới bước vào cửa phòng đã thấy Lưu Kim chờ sẵn. Tiểu thư, người định cho ra bộ sưu tập mới à? Tiểu thư còn một việc quan trọng nữa, là chủ nhân cho gọi người về. Để làm gì? Lưu Kim không rõ. Được rồi, nhắn lại là ta sẽ sắp xếp trở về. Mạc Phong tâm tình vui tươi bước vào công ty làm việc, làm cho mọi người trong công ty thiệt là hoa mắt mà. Lâu lắm rồi mới gặp tổng giám đốc vui như vậy. Chương 13. Đối thủ. Sự sáng tạo nhất đó chính là phá vỡ những quy tắc lạc hậu. Trong công ty Tân Mạc Thị, mọi người thấy tổng giám đốc vui vẻ như thế đều buông lỏng làm việc. Còn tan ca sớm nữa đấy, đúng là việc 100 năm mới có một lần. Lâm Vũ bước vào phòng báo cáo tình hình với Mạc Phong. Sếp, công ty Âu Thị vừa muốn thu mua một số cổ phần của công ty chúng ta. Thu mua lại, nhưng đã có người khác khá thần bí mua lại rồi. Bao nhiêu? Tính anh khi nói chuyện thường rất tiết kiệm lời nói. Khoảng 10%. Trong Mạc gia, Mạc Phong nắm 31%. Em trai anh nắm 11%. Còn ba mẹ anh chỉ còn giữ lại khoảng 3% thôi. Đa phần đều nắm trong tay anh. Nếu các cổ đông khác muốn lật đổ anh cũng rất khó. Nhưng họ đánh giá anh quá thấp, chỉ còn số phần trăm còn lại không ai làm gì được anh. Người đứng đầu Âu Thị, công ty bất động sản lớn là Âu Luận. Bây giờ Âu Luận muốn thu mua nhưng bị phỏng tay trên. Đúng là không xứng đáng làm đối thủ mạnh nhất của anh. Điều tra. Vâng. Mạc Thị, hôm nay Hàn Uyển Nhi khá là thoải mái vì hoàn thành xong bộ sưu tập mới nhất của mình. Bộ sưu tập có tên là Thổ Cẩm, được lấy từ hoa văn thổ cẩm, vì được lấy từ những họa tiết của những người dân tộc. Nhưng khá phổ biến nên cô mới muốn đột phá làm cho lần ra mắt này được hot nhất mùa thu đông năm nay. Tiếng điện thoại vang lên. Alo, Hàn Uyển Nhi, bộ sưu tập mới lần này có dám đánh cược hay không? Cược gì đây? Giọng nói của Hàn Uyển Nhi có chút vui đùa. Tối nay 8 giờ, 3 Ok, buổi tối. Quán 3 là nơi cực kỳ sang trọng. Tiền đến đây một đêm đủ cho một người bình thường sống thoải mái trong 5 năm liền, gồm 5 tầng. Tầng 5 là nơi điều hành, nơi này chỉ những người nội bộ mới được đến. Còn tầng 4 là nơi diễn ra các cuộc ăn chơi giữa người có tiền và quyền lực, nhưng còn có thẻ hội viên mới được. Tầng 1 và 2 là tầng bình thường nhưng được cái rất sôi động. Nhìn bên trái là tụi họp nhau uống rượu, bên phải là sàn nhảy. Các em gái sexy lắc lư. Hàn Uyển Nhi chọn tầng 3, nơi đây khá nhẹ nhàng, quan sát được tầng 1 và 2 bên dưới. Bước đến bên quầy rượu gọi 2 ly rượu mạnh. Tiền chu kỳ. Cô muốn cược gì đây? Không nhiều. Hàn Uyển Nhi nhìn Tiền Chu Kỳ. Tiền Chu Kỳ là bạn vừa là người đối đầu với cô từ lúc đại học đến bây giờ. Hai người chưa xác định là bạn hay là địch nữa. Tiền Chu Kỳ nhìn Hàn Uyển Nhi với vẻ mặt thích thú. Bản vẽ loại bom mini mới nhất thì sao? Cô thật là biết chọn món.
Được, nếu cô thua thì chiếc xe đua mới nhất. Thành giao. Trong lúc hai người nói chuyện thì bên hàng ghế bên kia có ánh mắt nhìn Hàn Uyển Nhi. Cảm nhận được ánh mắt Hàn Uyển Nhi nhìn lại, nháy mắt cười tươi một cái. Tên thiếu gia đó thấy vui trong lòng liền bước đến bên cô. Người đẹp, tối nay rảnh không? Đến phục vụ anh đêm nay. Hàn Uyển Nhi không nói gì, nhìn thẳng. Tên thiếu gia đó nhìn theo ánh mắt của Hàn Uyển Nhi. Chết tiệt, tên thiếu gia đó thầm mắng một tiếng. Bọn người áo đen đó là của Mạc gia, vì có mang huy hiệu. Chương 14. Em đẹp lắm. Nhìn thấy huy hiệu của Mạc gia, Hàn Uyển Nhi nhìn những người mặc áo đen trước mặt mình, không tỏ ra kinh ngạc hay sợ hãi. Cô vẫn bình tĩnh như chưa có chuyện gì. Một người áo đen trầm tĩnh bước đến. Phu nhân lão đại mời phu nhân lên trên. Hàn Uyển Nhi chỉ cười một tiếng nhìn tên thiếu gia đó. Xử lý tên này đi, rồi chậm rãi bước đi. Tầng 4. Trong một căn phòng xa hoa, có vẻ như không khí u ám. Hàn Uyển Nhi mở cửa bước vào phòng. Nương theo tiếng mở của mọi người lại thấy một cô gái xinh đẹp bước vào. Một tên đang quỳ gối trước mặt Mạc Phong. Hai người Lâm Ân và Lâm Vũ đứng nghiêm trang phía sau. Mạc Phong ngồi hiên ngang như một ông vua trên ngai vàng của mình. Người đàn ông rung lên có vẻ như rất sợ, thảm thiết cầu xin. Mạc Phong vẫn không nói gì. Hàn Uyển Nhi nhẹ nhàng đi đến bên Mạc Phong. Anh ta vỗ nhẹ vào đùi mình, ý bảo cô ngồi lên đùi mình. Cô cũng rất sẵn lòng để ngồi mà. Để mình đối diện với anh, dựa vào lòng ngực anh mà dưỡng thần. Tay Mạc Phong lại không đứng đắn vuốt ve lưng cô. Có đôi lúc bàn tay đi đến eo cô nữa. Lão đại, xin ngài tha thứ. Tôi từ đây không dám tái phạm nữa. Tiếng súng nổ lên, Lâm Ân bắt đầu bắn vào đùi và tai tên đó, rồi lôi hắn ra ngoài. Anh em nhà họ Lâm cũng lui ra. Hàn Uyển Nhi vươn mắt nhìn vào Mạc Phong. Sâu trong đôi mắt ấy không lấy đến một tia sợ hãi. Em không sợ anh những hành động mà anh làm sao? Anh muốn người phụ nữ của mình phải biết về mình, còn phải mạnh mẽ đối diện với sự thật. Em không sợ, anh là người trong hắc đạo. Chỉ nhẹ đáp lại. Em đến đây để làm gì? Giọng nói mang theo tư vị cưng chiều vô hạn. Giao dịch, có cần anh giúp gì không? Em xử lý được. Anh muốn cùng em ngày mai sang Trung Đông bàn việc có được không? Anh không sợ em là nội gián sao? Anh tin em. Cho dù em nói gì anh cũng tin em. Em biết cũng không ít nhỉ? Hàn Uyển Nhi cười cười lấy lòng. Những lời nói này khiến cho Hàn Uyển Nhi cảm động không ngừng. Có ai mà không mong người mình yêu tin tưởng vào mình không chút nghi ngờ. Cô chủ động hôn lên đôi môi anh. Anh vẫn để yên cho sự chủ động này của cô. Cái lưỡi nhỏ nhỏ thơm thơm đi vào trong miệng anh, quấn quýt thăm dò từng nơi trong khoang miệng của anh. Đôi tay nhẹ nhàng đặt trước ngực anh mà cởi từng nút áo. Chỉ trong phút chốc đã cởi hết hàng nút. Đôi tay sờ vào da thịt rắn chắc của anh. Dưới sự trêu chọc của cô, anh như không còn chịu nổi nữa, liền từ thế bị động chuyển thành thế chủ động, xoay người ôm Hàn Uyển Nhi đi đến phòng dành riêng cho anh. Nụ hôn kéo dài khiến cô như ngừng thở. Anh mới buông bỏ đôi môi cô ra. Nhìn đôi môi sưng tấy, anh cảm thấy cực kỳ thỏa mãn. Nhưng bây giờ còn muốn nhiều hơn thế nữa, nhất là phần hạ thân đau nhất. Mạc Phong hung hăng đè Hàn Uyển Nhi trên giường. Soạt tiếng áo hàng hiệu mới ra mắt đã bị anh xé bỏ. Chiếc áo với thiết kế trễ vai,
khoe được đôi vai trần trắng nõn, xương quai xanh khéo léo xinh đẹp. Mà trên vai cô có một hình xăm, nhưng do không gian mờ ảo nên Mạc Phong không thấy rõ cho lắm. Chiếc quần đùi rách cũng được anh cởi ra nhanh chóng. Ngắm nhìn cô xinh đẹp ở dưới thân anh mà nở rộ thật, làm người ta có cảm giác thành tựu. Miệng của Mạc Phong sát tai của Hàn Uyển Nhi thì thầm: "Em đẹp lắm." Dưới sự cọ sát chủ động của cô, Hạ Thân càng thêm muốn thoát ra ngoài. Chương 15. Lỡ có thai rồi sao? Hàn Uyển Nhi khẽ cong người lên phối hợp với anh. Hai chân dài lại thẳng tắp mở ra để bàn tay ai đó tiến vào, tách hai mảnh hoa ướt át ra. "Nơi đây của em thật là mềm và ấm." Dừng lại một chút lại nói tiếp: "Thật là muốn đâm chết em." Hàn Uyển Nhi mở to mắt nhìn anh thật không thể tin nổi. Anh lại nói ra những lời như thế. Nhưng không sao, chỉ cần nói với một mình cô là đủ. Ngón tay anh đưa vào bên trong vách tường thịt non, mút chặt ngón tay anh, dâm thủy không ngừng ra. Hàn Uyển Nhi chỉ biết thở hổn hển đắm chìm trong dục vọng. Cảm thấy đủ ướt rồi, anh rút ngón tay của mình ra ngoài. Tay kia lại nhào nặn thành mọi hình dạng. "Em xin anh đừng trêu em nữa, được như em muốn." Mạc Phong dùng gậy thịt đã cương cứng của mình đưa vào tiểu huyệt. "Đau quá!" Tiếng la thất thanh của cô. Anh hôn lên cái miệng nhỏ nhắn để lấy lại dục vọng cho cô. "Ngoan một chút sẽ hết đau." Hàn Uyển Nhi cảm thấy muốn lấy dao cắt đi cái thứ đang ở bên trong mình vậy. Nhưng cơn đau vừa đi, khoái cảm lại đến. Biết cô thích ứng được, anh ra vào nhanh hơn. "Chậm một chút." Nghe được lời cầu xin của cô như lời khích lệ của cô, anh ra vào càng nhanh hơn. Đàn ông là một loại động vật bậc cao đầy nguy hiểm. Không cần phải học cũng biết những nơi nhạy cảm của phụ nữ mà tiến đến. Anh đút vào đến lúc chạm đến tử cung của cô. Sau một lúc, Hàn Uyển Nhi lên đỉnh phun ra mật dịch. Gậy thịt của anh cảm nhận được dâm thủy của cô tưới trên phần thân của mình. Mạc Phong thúc càng mạnh vào trong, gầm lên phun trào, làm nóng của mình vào bên trong cô. Nằm lại ôm Hàn Uyển Nhi một lát, anh đưa cô đến phòng tắm làm vệ sinh cho cô, rồi trở về ôm cô vào lòng ngủ. Mơ mơ màng màng, Hàn Uyển Nhi cảm nhận được ai đó di chuyển cơ thể mình. Mở nhẹ đôi mắt thì ra Mạc Phong đang ôm cô đi đâu đó, nhưng vì quá mệt cô cũng mặc kệ. Lúc Hàn Uyển Nhi tỉnh lại để ở trên máy bay, nhưng ở đây không có ai lại bày trí như trong nhà, chắc là máy bay tư nhân. Cô bước ra khỏi phòng liền thấy một chiếc ghế to, Mạc Phong ngồi trên đó tay cầm iPad, nghe Lâm Ân báo cáo gì đó. Hàn Uyển Nhi bước đến bên ghế không ngại gì ngồi vào lòng Mạc Phong. Bên phía Trung Đông đã chuẩn bị xong tất cả rồi. Ông ta mời chúng ta qua chỉ để mượn thế ngồi lên chức lão đại của bang. Được rồi, lui ra đi. Lâm Ân lặng lẽ rời đi rồi nghĩ, chủ nhân thật trọng sắc khinh công việc. Mạc Phong chuyển người vuốt ve cô như sủng vật. Anh sợ cô ngủ không đủ giấc nên mới thay đồ rồi ôm cô lên máy bay luôn. Anh muốn đi đến đâu cũng có cô bên cạnh. Anh à, hôm nay là ngày không an toàn, lỡ đâu có thai thì sao? Mạc Phong nghe trong lời nói cô không ra sắc thái gì, nhưng cũng đáp lại. Sinh ra chứ sao? Chẳng lẽ em sợ anh không có tiền nuôi em? Không phải, chỉ là em chưa muốn có thai bây giờ. Anh vuốt nhẹ tóc, hôn nhẹ lên đôi môi cô thì thầm vào tai. Để theo tự nhiên đi. Nhưng trong đầu lại nghĩ, theo tự nhiên cái gì chứ?
anh mới là người quyết định cô có thai hay không. Anh nói vậy chỉ là chiều cô thôi. Mới vừa ôm Ngọc trong tay, không muốn làm nàng giận đâu. Có con rồi cũng tốt, buộc cô bên anh suốt đời. Chương 16. Rơi vào nguy hiểm. Hàn Uyển Nhi ngồi trong lòng Mạc Phong, không biết nên làm gì, bèn lấy điện thoại ra chụp một tấm hình. Đó là tấm cô đang dựa vào lòng ngực rắn chắc của anh. Hàn Uyển Nhi liền hào hứng đưa lên Weibo với dòng tâm trạng đi cùng anh đến mọi nơi. Vừa mới đưa lên không quá 5 phút, biết bao nhiêu lượt thích, bình luận chia sẻ. Bình luận 1: Em ơi, anh biết em đã có bạn trai, nhưng anh ta chưa chắc tốt bằng anh đâu. Về với anh nè, làm bạn gái anh nhé. Em làm tim anh cháy rồi này, chữa cho anh đi. Và còn nhiều lời thính khác. Cũng có một số là fan của cô. Chị ơi, khi nào chị ra mắt bộ sưu tập mới? Chị ơi, em yêu chị quá đi. Trong đó có một bình luận khá là nổi bật. Triệu Lan Nhi: Tớ sẽ mách với anh ấy. Này cậu có bạn trai nè. Tiểu Uyển: Kệ cậu. Mạc Phong thoáng nhìn qua Weibo của cô liền xa sầm mặt. Ai cho phép cô đăng tải ảnh đẹp để làm gì? Bắt gặp ánh mắt của anh, cô liền hiểu. Anh yêu. Anh có chơi không để em kết bạn với anh? Có. Anh tên gì? Mạc Phong. Anh đặt gì mà cái tên nghiêm túc quá vậy? Em trai anh Mạc Uy. Ê, vậy phải có dịp gặp em ấy mới được. Sẽ có cơ hội. Em tên là Tiểu Uyển. Sau vài bước thực hiện, hai người kết bạn mở chat thành công. Vừa đáp xuống sân bay đã có hai hàng vệ sĩ mặc đồ đen đứng thẳng hai hàng tiếp đón Mạc Phong. Hàn Uyển Nhi đi bên cạnh Mạc Phong. Anh thuận tay tròn qua eo của cô đánh dấu chủ quyền. Xin chào Mạc lão đại, chân thành ngài đã đến đây tham gia buổi nhận chức của Carlos tôi. Mạc Phong chỉ nhìn người đàn ông mập mạp này cười một cái lấy lễ. Carlos không dám mời Mạc Phong bắt tay vì cậu ấy không thích người khác chạm vào mình. Ngạc nhiên hơn, đó chính là ngày thường đi trong các cuộc làm ăn hắc đạo, không bao giờ anh dẫn theo phụ nữ. Hôm nay lại dẫn theo phụ nữ, lại chủ động chạm. Thật là mở rộng tầm mắt. Chẳng lẽ anh thay tình đổi tính? Vậy ông phải về sắp xếp và em xinh tươi mới được. Tôi đã chuẩn bị tất cả, mời ngài theo tôi. Mạc Phong nghe thấy thế, không thích hợp. Anh ghét bị người ta sắp xếp. Không cần. Anh nói rồi bước ra khỏi sân bay, để lại Carlos ngơ ngác nhìn theo. Đó là lão tổ tông của tôi, không dám làm trái ý ngài ấy. Nói không được là không được. Trong hắc đạo không ai không dám nể mặt Mạc lão đại. Ngoài sân bay, hai chiếc xe đã đậu chờ sẵn. Mạc Phong hiên ngang ôm Hàn Uyển Nhi vào xe. Đi được một đoạn đường. Anh à, em có cảm giác ai đó đang theo dõi. Mạc Phong nghe vậy ôm cô vào lòng chặt hơn. Lâm Ân: Vâng, đang có hai chiếc xe theo dõi áp sát chúng ta. Cứ để xem chúng muốn làm gì. Vâng. Cuộc nói chuyện vừa kết thúc đã nghe thấy tiếng súng và tiếng va chạm của xe. Xe của Mạc Phong và Hàn Uyển Nhi đã bị chặn lại. Hơn 20 tên cao to bước xuống xe, tay cầm AK chỉ thẳng vào xe rép của anh mà bắn loạn xạ. Trong khi đó thuộc hạ của Mạc Phong cũng không chịu yếu thế. Hai bên đánh nhau kịch liệt. Ba tên cao to trong số đó đưa súng đến đầu Mạc Phong. Từ lúc xảy ra chuyện đến giờ anh vẫn không nói gì. Anh muốn biết ai chủ mưu và diệt trọn ổ bọn chúng. Chúng đã sai lầm khi đụng đến anh. Con nhỏ này bỏ ra. Hàn Uyển Nhi vẫn một mặt ôm chặt Mạc Phong không buông.
Tiếng súng đạn, tiếng kêu cứu cứ như vậy mà kêu lên khắp nơi, hòa chung với tiếng của cô. Bắt nó theo luôn đi. Anh ngoan ngoãn đi theo chúng. Lên xe, cho dù mắt đã bị che khuất, nhưng anh vẫn để Hàn Uyển Nhi trong lòng mà ôm chặt, sợ cô có tổn hại gì. Cô tỏ ra sợ hãi rút vào lòng Mạc Phong, có khi còn nghe tiếng thúc thích của cô. Hai tên này nghĩ bắt quá, chỉ là con đàn bà, không làm nên trò trống gì, để một hơi đem nó phục vụ cho anh em. Tiểu Thiên Hạ trong lòng đúng là lắm trò, rất biết diễn xuất. Một cô gái đa cảm xúc, lúc bên anh thì vui vẻ, lúc còn giả yếu đuối lại làm người ta khó tin. Lúc đến nơi thì trời nhem tối lại, trong khu nhà hoang nên cảm thấy một luồng khí lạnh bay vào chạm đến da thịt. Chương 17 không đơn giản. Lúc đến nơi thì trời đã nhem tối, thêm phần đây là căn nhà hoang nên cảm thấy có một luồng khí lạnh chạm vào da thịt. Mạc Phong và Hàn Uyển Nhi bị đưa đến căn phòng trống. Từ xa nghe được tiếng bước chân đang đến gần. Ha ha ha, Mạc lão đại cũng có ngày hôm nay sao? Còn đây, nói đến đây tên đứng đầu bang Playboy là tên Ken nhìn sang Hàn Uyển Nhi với ánh mắt thèm khát. Nhất là lúc này cô mặc chiếc áo để lộ ngực của mình lấp lói dưới lớp áo sơ mi đen, làm nó thêm thập phần quyến rũ. Chẳng phải người phụ nữ của Mạc lão đại sao? Ha ha, tên Ken cười lớn. Trong lúc đó Lâm Ân đã kết nối với thiết bị định vị được gắn trên chiếc nhẫn của Mạc Phong, chuẩn bị đi đến khu nhà hoang. Trên đường, Lâm Ân lệnh cho đám thuộc hạ quay lại với Mạc Phong và Hàn Uyển Nhi. Cô đang tỏ ra run sợ. Ken đến gần, nâng mặt cô lên. Mỹ nhân, tối nay hãy ở bên anh, làm anh thoải mái nha. Hai tên thuộc hạ đang cầm súng cũng khoái chí cười to. Nếu đại ca vui vẻ, vậy bọn họ cũng sẽ được hưởng tiểu mỹ nhân này. Mạc Phong nghe đến đây giận đến đỏ cả mặt. Tiểu bảo bối mà anh yêu thương bảo vệ không dám làm bị thương, mà bọn chúng lại có ý nghĩ này. Thật là một lũ đáng chết. Khi hắn vừa chạm đến mặt Hàn Uyển Nhi thì Mạc Phong với tốc độ ánh sáng dùng chân đá vào mặt của Ken. Hàn Uyển Nhi cũng rất nhanh đứng lên, đá hai phát vào hạ bộ của hai tên thuộc hạ của Ken, cướp lấy hai cây súng lục. Do sự việc xảy ra quá nhanh, sau 5 giây, bọn chúng mới hoàn hồn liền vỗ tay 3 cái. Hơn 20 người từ đâu kéo ra, vây kín thành hình tròn, bao lấy Mạc Phong và Hàn Uyển Nhi. Cô vội đưa cây súng cho anh. Bọn chúng người cầm súng, người cầm dao ngắn lần lượt xông đến anh và cô. Anh và cô cũng không hoảng loạn, dựa lưng mà chiến đấu. Bằng bằng tiếng súng do anh và cô nổ ra, từng tên ngã gục. Nhưng có tên cầm dao đến muốn chém Mạc Phong một nhát, nhưng Hàn Uyển Nhi làm máu chảy từ trên cánh tay cô xuống. Uyển Nhi, Mạc Phong nói lớn. Im không sao. Uyển Nhi không muốn làm cho Mạc Phong lo lắng. Bỗng bùng, cánh cửa đã bị đổ vỡ. Người của Mạc Phong đã bao vây nơi này, giết sạch đám ruồi muỗi kia. Mạc Phong liền ôm Hàn Uyển Nhi lên xe của mình, gọi điện cho Men nhanh lên. Chưa đến 5 phút, Mạc Phong và Hàn Uyển Nhi đã có mặt tại khách sạn, tại phòng tổng thống. Khách sạn này là của anh bỏ vốn đầu tư. Đỡ cô ngồi trên ghế, nhìn sắc mặt tái nhợt của cô khiến anh càng tức giận hơn. Anh hứa sẽ san bằng bang Playboy của Trung Đông. Em không sao, anh không còn quá lo lắng. Một cô gái với mái tóc màu xanh rêu bước vào, trên tay cầm hộp thuốc. Cô ấy chính là Men, bác sĩ riêng của anh sắp xếp cho cô. Người này rất đáng tin cậy và trải qua nhiều đợt huấn luyện khắt khe, tuyệt đối trung thành. Men gật đầu,
xem như chào hỏi Hàn Uyển Nhi. Hàn Uyển Nhi cũng lịch sự gật đầu một cái. Min băng bó lại vết thương cho cô, rồi xoay người nói với Mạc Phong: Lão đại, phu nhân chỉ bị thương nhẹ, không có gì đáng kể, chỉ còn nghỉ ngơi và ăn uống đủ chất là được. Được rồi, cô ra ngoài đi. Vâng, Min im lặng đi ra ngoài đóng cửa lại, để không gian cho hai người. Anh, hả? Em muốn đi tắm. Anh giúp em. Được không đó? Có gì mà không được. Anh đỡ theo bước chân cô, sợ cô vấp ngã. Mạc Phong, em bị thương ở tay chứ có phải ở chân đâu, mà anh xem em như người già vậy. Em là bảo bối trong lòng anh, nên cẩn thận trong mọi việc thì vẫn hơn. Cô nghe anh nói thì cảm thấy vô cùng hạnh phúc. Đến nhà tắm, anh nhẹ nhàng cởi đồ ra cho cô, rồi xả nước đều, chỉnh nhiệt độ thích hợp. Anh nhẹ nhàng bước vào rồi dìu cô vào bồn ngâm mình. Do bồn ngâm mình rất rộng, chứa dư hai người. Xung quanh phòng được gắn kính một chiều nên có thể nhìn ra quang cảnh bầu trời đêm. Có vẻ như hôm nay không có nhiều sao, nhưng lại mang một hơi thở nhộn nhịp của cuộc sống về đêm. Hàn Uyển Nhi dựa lưng mình vào lòng ngực Mạc Phong. Anh à, anh lại có kế hoạch gì đây? Vợ của anh thật giỏi. Ai là vợ anh chứ? Chỉ có em là hiểu anh. Mục đích anh đến đây không chỉ để tham gia bữa tiệc của lão già đó không đâu, mà còn... Chương 18: Gặp lại người yêu. Mạc Phong vừa nói vừa di chuyển cánh tay bị thương của cô lên trên thành bồn để tránh đụng phải nước gây nặng thêm. Anh có mục đích gì đây? Hàn Uyển Nhi như không có sức lực dựa cả người vào ngực anh. Anh có một lô hàng chuyển sang Ý, nhưng ai ngờ gặp lại, phải cảnh sát kiểm tra, lại phát hiện có ma túy ở trong đó. Ai lại muốn hãm hại anh? Anh đã cho người điều tra. Vậy chừng nào chúng ta bay qua Ý? Trong câu hỏi của Hàn Uyển Nhi không che giấu được sự mong chờ. Hết ngày mai. Cô đang miên man suy nghĩ, bỗng dưng cơn đau truyền từ ngực đến. Anh đừng phá em, đang bị thương. Tay anh nhẹ nhàng xoa bóp ngực to tròn của cô thành đủ loại hình dạng, lại còn thích thú trêu chọc nhũ hoa của cô đến mức cương cứng cả lên. Anh di chuyển đầu mình đến bên tai cô nói nhỏ: Anh sẽ nhẹ nhàng có được không? Hàn Uyển Nhi chỉ hơi đỏ mặt đáp lại: Chỉ một lần thôi đó. Chiều theo ý em là được rồi. Anh bế cô lên, theo kể công chúa ra khỏi bồn tắm, bước đến bên giường đặt nhẹ cô xuống, cúi xuống hôn vào đôi môi đỏ mọng của cô. Lúc đầu chỉ là như chuồn chuồn lướt qua, rồi đến kịch liệt. Chiếc lưỡi đi sâu vào bên trong miệng cô rất tốt, lại biết trêu đùa. Nuối tiếc rời khỏi môi cô lại kéo theo một sợi chỉ bạc thật ám muội. Anh đi xuống dưới cổ, anh tính để vài vết hoa anh đào, không nên để lại dấu vết. Vậy làm sao em mặc đồ? Trong lúc cô nói lời ngăn cản anh, đã cho tay vào nơi bí mật của cô. Anh biết rồi, vậy để chỗ khác đi. Thoải mái không bảo bối? Thoải mái lắm. Mạc Phong mút mạnh chỗ bầu ngực bên dưới của cô khiến nó đỏ hồng lên. Hàn Uyển Nhi cong người đón nhận từng cú đẩy người của anh. Cặp ngực đung đưa trước mặt cũng được anh tận dụng cúi đầu xuống mà mút hăng say. Cả hai người đổi tư thế, sợ đúng trúng vết thương của Hàn Uyển Nhi, liền lật nhẹ người cô lại, đưa tấm lưng trần về phía mắt anh. Nâng mông cô lên cao để cảm nhận. Anh... Uyển Nhi có dễ chịu không? Vì quá kịch liệt, mọi lời nói đều chuyển thành những tiếng rên rỉ. Mạc Phong, một tiếng sau, tiếng rên rỉ của phụ nữ và tiếng gầm của đàn ông vang lên trong phòng.
Mạc Phong chịu đến cực hạn, liền phun ra một dòng tinh ấm nóng vào sâu bên trong tử cung. Hai người nằm trên giường mà nghỉ ngơi. Bỗng Hàn Uyển Nhi ôm Mạc Phong một cái, mèo nheo với anh: "Em đói, chẳng phải vừa mới cho em ăn?" Anh không đứng đắn, liền nhéo Mạc Phong một cái. Người gầy da thịt rắn chắc, đánh một cái liền không đau, nói chi là nhéo yêu một cái chứ. Được rồi, anh cho người mang đồ ăn lên. Liền giả bộ giận anh. Mạc Phong nhích mình đến gần Hàn Uyển Nhi, xoa xoa ngực cô: "Đừng giận anh nữa, đó, để anh xoa bóp cho em. Thật sự là đang ăn đậu hũ của cô." Mạc Phong mặc áo choàng bước ra ngoài nhận thức ăn, không cho phép ai bước vào phòng. Khi gặp đồ ăn quên đi tất cả. "Em mau ăn đi." "Anh cũng ăn đi, cả ngày cực khổ rồi." Hai người thật là lạ đời. Cô không mặc quần áo, chỉ có một chiếc khăn nhẹ đắp lên người, vẫn ngồi trên giường. Đồ ăn được đặt trên chiếc bàn nhỏ. Anh ngồi đối diện với cô, ăn vui vẻ. Ngày hôm sau, trong sự kiện nhận chức này, nhiều người có địa vị trong giới đã có mặt đông đủ. Chỉ còn 3 phút nữa là đúng 7 giờ. Nhưng lại thiếu một mình Mạc Phong. Từ cửa xuất hiện bóng dáng một người đàn ông khí thế lạnh lùng, làm người khác không dám đến gần. Nhưng đi bên cạnh lại là một mỹ nhân sắc sảo đến động lòng người. Mạc Phong và Hàn Uyển Nhi song song bước vào, đi theo sau là Lâm Ân và Men. Hai người bước đến chiếc ghế dành cho người VIP nhất, nhưng chỉ có một chiếc. Nhưng chạm trổ tinh xảo rất rộng, nên hai người ngồi chung một cái. Hàn Uyển Nhi đảo mắt quan sát xung quanh nơi này, rồi ánh mắt dừng lại trên một người đàn ông. Đó là Khúc Tiêu Liệt. Khúc Tiêu Liệt cảm nhận được ai đó đang nhìn mình, liền xoay đầu chạm ánh mắt của Hàn Uyển Nhi. Chương 19: Quên một người. Khúc Tiêu Liệt cảm nhận được ai đó đang nhìn mình, liền xoay đầu chạm ánh mắt của Hàn Uyển Nhi. Đôi con ngươi của hai người dao động nhẹ. Trong mắt của Hàn Uyển Nhi hiện lên một sự ngạc nhiên, kèm theo sau đó là chút ý cười. Nhưng trong con mắt của Khúc Tiêu Liệt lại hiện lên sự vui mừng, lại có chút tiếc nuối khó thành lời. Hàn Uyển Nhi nở nụ cười lịch sự, gật đầu với Khúc Tiêu Liệt, xem như lịch sự cần thiết khi gặp người quen cũ, rồi quay đi chỗ khác. Khúc Tiêu Liệt xem như chẳng có chuyện gì xảy ra, xoay người nói chuyện với người khác. Mạc Phong cảm nhận được sự biến hóa trong mắt và cử chỉ lúc này, làm anh tức giận ôm chặt eo cô, làm cô đau đến nhíu đôi chân mày lại, thì thầm vào tai anh: "Im đau." Anh vội thả lỏng vòng tay của mình, không nhìn đến cô. Hàn Uyển Nhi liền nhìn anh nghĩ: rồi, không xong rồi, Tiểu Phong giận mình rồi. Cô ngồi sát thêm vào người Mạc Phong, nếu không Tiểu Phong sẽ tức giận nhiều hơn. Lâm Ân từ phía sau đã nói nhỏ vào tai anh: "Chủ nhân, bọn họ đã đến." Từ ngoài cửa tiếng súng nổ nhỏ, nhưng anh là ai? Vì để bắt trọn ổ tên Ken này, anh đã cho anh em trong bang ẩn núp. Chỉ còn tên Ken đó tiến vào sẽ ra tay tiêu diệt toàn bộ. Mạc Phong thì đã tính chính xác thời gian hắn ta xuất hiện, chính là lúc buổi tuyên bố. Sau một thời gian, buổi nhận chức kết thúc và sau đó rầm, một tiếng đập cửa vào khiến cho mọi người thoáng giật mình, nhưng là người trong hắc đạo nên lấy lại bình tĩnh rất nhanh. Tên Ken đó đã may mắn chạy trốn thoát sau sự kiện đó. Hắn đã trở lại lần này phải cho tên đó có mạng đi, không có mạng về. Tất cả đứng yên. Nơi này đã bị tên Ken bao vây. Tên Ken chậm chậm bước vào như một bậc đế vương. Nhưng bất quá không biết về sau khí chất này có còn giữ được bao lâu đây. Ken xoay người, nói với nhân vật chính cuộc gặp mặt: "Tao sẽ cho mày không bao giờ được lên chức lãnh đạo." Ha ha ha.
Bằng bằng bằng, tiếng súng vang lên. Thuộc hạ tên Ken đều bị bắn chết, một số thì khống chế giải đi. Mạc Phong vẫn ung dung bước đến gần chỗ của Ken đang đứng. Thấy Mạc Phong đang đến gần, Ken liền bổ nhào đến đấm vào mặt anh. Nhưng anh nhanh tay hơn, dùng tay phải của mình để đỡ cú đấm. Vận tay xoay người áp chế Ken, rồi dùng sức đạp hắn một cái. Ken ngã nhào xuống nền gạch. Lạch cánh tay đau nhức, hình như gãy rồi. Đây là Mạc Phong trả lại lần trước làm Hàn Uyển Nhi bị thương. Trường hợp này rất là nhẹ. Mạc Phong, tao đã cho người bao vây phía trước, mày cũng đừng mong thoát khỏi đây. Vậy sao? Vẫn là giọng điệu bất cần của Mạc Phong. Lão già kia vẫn đang cho người giải quyết sự việc. Ai ngờ mọi chuyện đã nằm trong sự sắp xếp của anh. Mày xem ngoài kia. Mạc Phong vừa chỉ vừa nói. Mày đưa đi, giải quyết luôn ban nhóm này đi. Lão già liền đến buông lời nịnh nót Mạc Phong. Cảm ơn Mạc lão đại đã ra tay giúp lão. Nếu có gì cần đến cứ tìm tôi. Mạc Phong vẫn giữ nguyên cảm xúc, gật đầu nhẹ rồi ôm eo Hàn Uyển Nhi đi vào thang máy đến sân thượng. Ở đấy trực thăng đã đợi sẵn để đưa đến máy bay riêng của anh. Người từ lúc xảy ra việc đến giờ vẫn im lặng là Khúc Tiêu Liệt, vẫn quan sát nhất cử nhất động của Hàn Uyển Nhi. Khúc Tiêu Liệt biết năm xưa là anh có lỗi với cô, là anh lừa gạt tình cảm của cô, không trân trọng, để rồi lúc chia tay anh mới phát hiện mình đã bỏ lỡ. Sai một lần là sai một đời. Có những chuyện đã bỏ lỡ rồi thì cho dù thế nào cũng không quay lại được nữa. Để quên một người là cả một hành trình. Nhưng em à, hành trình này anh đi không nổi. Liệu anh còn có thể quay lại với Uyển Nhi để bù đắp lại tình cảm năm ấy? Nhưng những cử chỉ hành động của hai người hôm nay như một vết dao cắt vào tim anh. Họ mặc đồ đôi, thân mật nói chuyện. Chương 20. Sử dụng tiền của anh. Hàn Uyển Nhi cuộn tròn người trên chiếc giường mềm mại chìm vào giấc ngủ. Mạc Phong ở bên ngoài xử lý công việc của ban. Chủ nhân, thuộc hạ đã cho người tịch thu con dấu và giấy tờ của ban. Của tên Ken chuyển tất cả sang địa của chúng ta. Làm tốt lắm. Cậu cũng đi nghỉ ngơi đi. Vâng. Lâm Ân liền cúi đầu chào Mạc Phong một cái rồi lui đi. Mạc Phong trở lại phòng ngủ của cô, gặp vật nhỏ đang cuộn mình ngủ ngon, liền mở chăn nằm xuống cạnh rồi ôm cô vào lòng ngủ. Hàn Uyển Nhi tìm được nơi ấm áp liền chui đầu vào lòng ngực của anh. Thời gian trôi qua, cuối cùng máy bay cũng đáp xuống sân bay Leonardo. Là sân bay tọa lạc, là sân bay lớn nhất Italia, cách thủ đô Roma 28 km. Hai người ngồi trên chiếc xe về đến khách sạn. Cô không có quá mệt vì lên máy bay toàn là ngủ. Cô ngồi trên sofa ở phòng khách xem tivi. Anh thì thay một cái áo sơ mi màu xanh và quần dài màu đen bước đến bên cô. Anh ra ngoài xử lý công việc, không được đi lung tung. Vậy em ra ngoài mua tí đồ. Tùy em mà thẻ này. Ồ, là thẻ đen đấy, vua của các loại thẻ. Loại thẻ này sẽ được ngân hàng Thụy Sĩ trực tiếp liên hệ làm cho, thể hiện được tiền bạc và danh phận của người sử dụng thẻ. Hình như anh Nghiêm Thiên cũng có một cái. Lắc đầu, em không cần đâu, em có tiền mà. Anh kiếm tiền để cho em tiêu mà. Nếu em không tiêu, vậy anh kiếm tiền cho ai? Nhưng em thật sự có rồi mà. Uyển Nhi khó xử quá đi. Vậy tùy em, anh đi công việc đây. Cô hôn anh một cái tạm biệt. Cô cũng thay đồ đi ra ngoài.
Đến đây chủ yếu muốn đến thăm ông nội, bà nội, ba mẹ và thiên nghiêm của cô nữa. Hàn Uyển Nhi lái chiếc BMW màu đen đến trung tâm thương mại. Cô đi đến đâu hình như cũng là tâm điểm. Gương mặt xinh đẹp, đôi mắt như hồ ly mị hoặc, thân hình lại quyến rũ. Đang tiến đến khu bán đồ dành cho nam thì cô nhận được một tin nhắn. Vật nhỏ, sử dụng tiền của anh đi. Anh chuyển tiền vào tài khoản cho em rồi đó. Rồi tin nhắn ngân hàng. Số tiền trong tài khoản là Oh no, số tiền anh chuyển qua đến 9 số 0 ở phía sau. Cô nhắn lại cho anh. Em đã nhận được rồi. Hàn Uyển Nhi bước đến khu bán đồ nam, nhìn xung quanh liền ưng ý được hai món. Một món là một chiếc áo hiệu Gucci và một cà vạt màu đen rất đẹp. Vừa bảo cô nhân viên lấy hai món đồ góp lại tính tiền, nhanh nhẹn bước đến bên cửa hàng của mình. Trong trung tâm liền có quản lý ra chào hỏi cô. Chị đến sao không báo trước với em một tiếng? Không sao, cứ xem chị như khách hàng bình thường là được. Rồi quản lý lui ra. Cô chọn được một cái túi xách và mua được ở cửa hiệu khác một cái cây cảnh. Lưu Kim từ đâu bước đến cầm đồ cho cô. Tiểu thư, người có muốn qua thăm chủ nhân? Đi chứ. Cô nhanh nhẹn ra xe của mình, lái xe đến công ty rất lớn ở đây. Cô ngang nhiên bước đến thang máy, đến phòng tổng giám đốc. Mọi người xung quanh ai ai cũng biết đây là tiểu thư của tập đoàn Hàn Thị, nên không ai dám ngăn cản. Đến phòng tổng giám đốc, cô liền mở cửa. Cô nhìn thấy cảnh không nên nhìn rồi. Cô gái nghe thấy tiếng mở cửa liền chạy ra ngoài. Anh hai, anh vừa làm chuyện xấu nha. Nghiêm Thiên vẫn trầm mặc trước lời nói của em gái. Nhắc nhở bao nhiêu lần mới đến thăm người anh này, sao không để Lưu Kim bên mình nữa? Em bận à, em chỉ cho Lưu Kim đi quản lý mấy cửa hàng bên Nhật thôi mà. Em gái lớn rồi khó mà giữ lại. Em có mua quà cho anh này, rất đẹp. Em không định nói chuyện với ba mẹ về em và tên Mạc Phong đó sao? Cô hơi phân vân vì sợ cô đã có hôn ước với An Nhật Tân rồi. Lại ba mẹ liệu có chịu hủy hôn này? Vẻ mặt lại trầm đi không nói gì. Thôi em về với tình yêu của em đây. Cổ phần công ty Mạc Thị anh đã mua lại cho em một chút, giữ lấy mà dùng. Hàn Uyển Nhi nghe thế liền ngạc nhiên. Anh hai là tốt nhất. Ba chân bốn cẳng lại hôn chụp lên má Nghiêm Thiên. Em thương nhất là anh hai thôi. Rồi cười tươi bước đi về khách sạn. Cô nhờ Lưu Kim chuyển quà cho ba mẹ mình. Hôn ước này phải bàn bạc lại với An Nhật Thân mới được. Lúc đến khách sạn trời đã tối. Nghe trong phòng tắm có tiếng nước chảy mạnh thì biết rằng anh đã về. Cạch tiếng mở cửa bước ra với chiếc khăn tắm quấn ngang hông. Cơ bắp màu đồng săn chắc hiện ra. Nước trên tóc của anh thi nhau nhỏ xuống vai rộng. Ôi thật là máu sắc nữ nổi liên mà. Không biết kiến thức về sân bay của Nguyệt có sai không?